ai biết đây không? Nào nhé. Này. Ham. Vô. Nào nhé. Này, ai biết đây không? Nào nhé. Này. Ham. Đuổi tao một tí. Chạm tính mắt.
ồ. Vì Tết năm Tết ăn hai hóng. Ôi Tết năm Tết ăn hai vàng. Thì Tết năm ở. Nào nói mà mì. Nào nói. Nào có tay đưa hay là các bạn. Canh nhang hả? Vượng mà. Canh là canh nhang mà, canh nhang mà. Cô chấm á. Thế. Ta mì. Hai lớn rồi mì. Ủa mà. Khi tận nào giờ nào thì? Vâng. Tận nào giờ nào thì? Mình tận nào giờ nào thì mà mì. Mình tận nào giờ nào thì? Tận nào? Này. Thả quên mà. Bye bye. Bye bye. Bye bye.